Thì tôi muốn nói với bạn rằng là ngoài cái tình yêu ra, chúng ta còn có rất cái tình yêu khác. Và những cái tình yêu khác thì thường thường nó không bi thảm. Bà đã từng có Gánh Gánh Gồng Gồng rất là nổi tiếng, đúng không ạ? Một cái tên vui cũng là một cái lý do tuyệt vời để chúng ta bắt đầu yêu lành. Đấy là bà vừa mới kết thúc được bản thảo của cuốn Khắc Đi Khắc Đến. Có quá nhiều những cái dư chấn của chiến tranh trong cái hình ảnh của Việt Nam, nhưng mà bà thì bằng những cái bức tranh của những họa sĩ đầu tiên con nghĩ là bà yêu mến trước. Sau đó thì đem tranh của họ đi và mình giới thiệu một cái hình ảnh rất là khác về Việt Nam. Thì Đỗ Xuân Doãn đối với tôi, anh ta có cái màu vàng làm cho tôi rung động. Đây là một cái lòng, cái sự rung động trước cái vẻ đẹp hoàn toàn Việt Nam. Xin chào mừng mọi người đến với Yêu Lành. Chúng ta gặp lại nhau lần này đã là lần thứ 4. Mỗi một mùa yêu lành thì đều gắn với một khách mời. Lần này thì chúng ta có khách mời đặc biệt đến nỗi mà cả đoàn quay đã thay đổi cái không gian ở trên Đà Lạt để đến với Huế. Chúng tôi đang ở khách sạn Azura ở Huế và thi thoảng sẽ có tiếng người đi lại, tại vì chúng ta đang ở ngay sảnh. Sẽ có vài cái âm thanh lọt vào. Nhưng mà thực ra thì không quan trọng. Quan trọng là chúng ta có bà. Xin chào mừng một người quá là thân quen với con và với Vietcetera là bà Xuân Phượng đến với Yêu Lành. Khi bà nghe thấy việc là sẽ làm Yêu Lành ở Huế, cảm giác của bà thế nào ạ? Tôi đã nói rất nhiều lần rằng là mỗi lần cô gặp cô Thùy Minh là tôi lo lắm. Vì cô này có hỏi hát búa và đề tài cô đưa ra cũng rất là khó. Khi tôi hỏi Minh rằng là cái đề tài mà con muốn bà nói là cái gì, con bà yêu lành, thì tôi giật phát người. 95 tuổi rồi mà còn nói chuyện yêu là yêu cái gì. Thì tôi nói đùa với mình, bảo là thế thì con tìm cho bà một cái ông nào 100 tuổi mà không chống gậy đi thì sẽ yêu lành. Nó bảo không phải cái chuyện này. Mà mình muốn hỏi rằng trong cuộc đời của bà, tình yêu nó đến như thế nào? Không phải chỉ là tình yêu nam nữ, nhưng mà tình yêu của cuộc đời bà là như thế nào? Và làm thế nào cho nó lành? Thì tôi thấy cái đề tài này nó quá hay. Ai trong người sinh ra cũng có đau khổ. Tìm cho mình được một cái góc của tâm hồn mình để giữ được cái tình yêu, thì đó là một cái giúp cho mình có một cái lẽ sống. Mình sống một cách an nhiên, mình sống chan hòa, mình sống tin tưởng cho đến giây phút cuối cùng là nhờ mình biết yêu lành. Chính vì thế mà tôi nhận lời cùng với Thùy Minh đi cùng với nhóm làm phim để sang Huế là quê hương của tôi. Huế là quê hương của bà, và nếu mọi người đã theo dõi Gánh Gánh Gồng Gồng thì sẽ biết là quê hương đóng một cái vai trò rất là nhiều trong, như bà nhắc đến chữ lẽ sống. Và chúng ta sẽ được thăm lại thậm chí những cái kỷ niệm rất là nhỏ. Cái cây nhãn, con sẽ chắc chắn là dẫn mọi người đến chỗ cây nhãn, nơi bà được chôn cái nhau của bà ở dưới gốc cây. Và như bà cũng nói là con cũng thấy là câu chuyện yêu lành thì lớn hơn cả tình yêu. Cũng rất nhiều khán giả của Yêu Lành có thể đã đến vì câu chuyện tình yêu. Bởi vì tình yêu đôi lứa nó cứ thế nào bà? Lúc nào nó cũng có một cái chuyện gì đấy nó động đậy. Nên là con không biết là đến bao lâu, đến tuổi nào thì người ta bớt động đậy trong cái chuyện là yêu, để mà cái chữ lành nó lại trở thành một cái đối trọng, nó quan trọng đến thế. Bây giờ bà 95 tuổi, khoảng đến tuổi nào thì mình sẽ tự nhiên mà lành ạ? Hay là chưa chắc 95 đã lành, mà chưa chắc 50 tuổi mà không lành. Cái đó tùy nhất là về cái quan niệm của mình, làm thế nào mà đạt đến chữ yêu. Nói về chuyện yêu và tình yêu nam nữ thì em nên nhớ rằng từ đời tiền sử cho đến tận bây giờ, không biết bao nhiêu là chuyện tình yêu, và khổ nhiều hơn mừng. Nhưng người ta vẫn đến. Vào khoảng 50 năm trước tôi có dịch một tự điển về tình yêu từ A đến Z.
Tôi diễn có một cái chữ là chữ D thôi là đã có 700-800 cái chuyện tình người đàn bà với trà hoa nữ, rồi thì người đàn bà bên hồ Ibsen, tất cả những chuyện. Thì đó là những cái tình yêu nam nữ, và cái kết luận của mỗi tình yêu nam nữ đó, em biết không, là đều hấp dẫn hàng triệu người từ cái đời cổ đại cho đến tận bây giờ. Thế thì hôm nay thì tôi muốn nói với bạn rằng là ngoài cái tình yêu ra, chúng ta còn có rất cái tình yêu khác, và những cái tình yêu khác thì thường thường nó không bi thảm như là tình yêu nam nữ, nhưng mà nó đem lại cho chúng ta một cái gì đó, nó làm ấm áp chúng ta. Dầu là tuổi già như tôi, giữ được cái tình yêu đó, nó vẫn thấy trong lòng ấm áp, không thấy cô đơn, bớt được cái cô đơn. Con cũng tin là một trong những cái bí kíp để mà bớt đau khổ ấy là nhìn về cái chữ lành. Đúng là tình yêu thì có nhiều kiểu, nhưng mà nếu mà chỉ cần lành ở phía bên trong tâm hồn mình ấy, thì mình nhìn cái gì cũng bớt đau khổ đi. Bà đã từng có Gánh Gánh Gồng Gồng rất là nổi tiếng, đúng không ạ? Thì mình tin là cái câu chuyện của bà trong Gánh Gánh Gồng Gồng thì đã được truyền tải đến rất là nhiều người. Một cái tin vui mà cũng là một cái lý do tuyệt vời để chúng ta bắt đầu yêu lành. Đấy là bà vừa mới kết thúc được bản thảo của cuốn Khắc Đi Khắc Đến. Gọi là bản thảo bởi vì là phần in chưa in ra, và thì mình không nọ là bằng một sự tranh đấu dữ dội đến nhà bà và giành được cái bản thảo đấy để đọc trước. Và con mới thấy là có tình yêu ở trong đó. Một cái tình yêu mà ngay trong trang đầu tiên nó đã ở đấy. Bởi vì con nghĩ là bà đặt trong một tình thế là bị mất đi, và có khả năng là hình như là định trao đi. Để nói cụ thể hơn cho khán giả của Yêu Lành, bà thì làm rất nhiều nghề nhưng có lẽ là cái vai trò gần nhất của bà là chủ một cái phòng tranh Lotus, và đóng góp một cái công sức rất lớn là mang nghệ thuật Việt Nam ra nước ngoài để triển lãm. Một cái đóng góp mà với thế hệ tiếp theo của bọn con mà thấy quan trọng đấy là quảng bá một cái hình ảnh Việt Nam khác. Có quá nhiều những cái dư chấn của chiến tranh trong cái hình ảnh của Việt Nam, nhưng mà bà thì bằng những cái bức tranh của những họa sĩ đầu tiên con nghĩ là bà yêu mến trước. Sau đó thì đem tranh của họ đi và mình giới thiệu một cái hình ảnh rất là khác về Việt Nam. Thì con tò mò ngay đầu tiên là cái tình yêu với tranh nó đến như thế nào? Nếu mà được so sánh nó với cái tình yêu đôi lứa chẳng hạn, những cái giờ phút gặp nhau, những khoảnh khắc đầu tiên khám phá đây là yêu, thì nó diễn ra như thế nào? Phải nói rằng thế này, năm 1986 là tôi đến tuổi 55 tuổi là về hưu. Thế khi về hưu á, thì tôi cả đời là làm phóng viên chiến trường, làm quay phim, làm đạo diễn truyền hình. Mà mình về hưu đâu có ai, làm sao mà mình làm cái gì nữa. Thì tôi đang băn khoăn vô cùng, không biết làm sao để mà mình sống cuộc đời còn lại mà một cách thực tế, chứ không phải là viển vông gì. Tại vì cái lương về hưu của tôi năm 1986 là có 20.000 thôi. Tức là cái tờ 20.000 mà bây giờ các bạn có lẽ cho ăn mày, người ta cũng không biết cái đồng này là đồng gì. Thì cái đó là cái lương hưu của tôi năm 1986. Tôi còn giữ nguyên cái tờ giấy cho về hưu và lương 20.000 đó. Mà các bạn biết là tôi có 3 con, hoàn cảnh cán bộ cả đời nghèo nàn không có gì, ở trên chiến khu về. Thế thì làm gì để sống? Nhưng con nhớ là được cho một cái suất trông xe đúng không ạ? Hả? Cho một cái suất sẽ được trông xe đúng không? Khi mà về hưu. Đúng rồi, thế về trong xe. Thế thì chồng tôi là giáo sư đại học Bách Khoa, anh cũng lo cho tôi. Và một hôm anh về, anh cười nói với tôi, tìm được việc rồi. Tôi rất là mừng. Thế mình mới lạ, vì ông này lâu ngày ông sách vở, có biết gì về cuộc đời đâu mà tự nhiên đi tìm việc cho bà vợ. Thế thì ông mới nói rằng khu phố vừa gọi anh lên báo rằng là vì Phượng, là vì tôi đó là có thành tích cách mạng lâu năm, cho nên bây giờ cho tôi một cái ưu tiên số 1 là được giữ xe đạp ở nhà hát lớn. Hồi đó chưa có xe máy, giữ xe đạp ở nhà hát lớn. Thì tôi thấy là cái công việc giữ xe đạp thì nó không có gì là xấu hổ. Nhưng nghĩ mình đằng nào cũng là, dầu sao cũng đã vào sinh ra tử bao nhiêu năm hoạt động, mà bây giờ về buổi tối ở Hà Nội trời thì lạnh,
ngồi co ro một góc chờ người ta đem xe đến gửi, xong rồi chờ ta xong kịch xong rồi đem về lấy một đồng tiền còm cõi là mấy đồng bạc, thì quả thực là trong bụng cũng thấy hơi oan ức. Cho nên mới nghĩ rằng là bây giờ mình tìm cách khác. Và sau những cái tháng 1-2 tháng thì tôi nghĩ rằng có lẽ là bây giờ mình đi ra nước ngoài, ra Pháp, mình qua mình xem có việc gì mình làm được không. Thì khi sang Pháp thì tôi được những người bạn tôi trước kia họ vào Việt Nam đi theo chiến trường là tôi giúp đỡ rất nhiều, cho nên họ tử tế lắm, người cho mượn xe hơi, người cho nhà ở, người tìm việc cho tôi làm. Thì tôi ở 2 năm ở trên đài ở Pháp thì tôi được sống rất là sung sướng em ạ. Nhưng mà đi đâu người ta cũng bảo ôi Phượng đây à, Phượng đây à, trời ơi không biết Việt Nam làm sao mà thoát khỏi nghèo khổ, thoát khỏi bom đạn, trẻ con mồ côi nuôi ở đâu, những cái người đàn bà quả phụ nuôi ở đâu, nghĩa là người ta những cái lời thương xót. Thì các bạn biết đấy, nước Việt Nam mình ngoài cái việc mà đau đớn trong chiến tranh, chúng ta có một cái truyền thống rất lâu đời về văn hóa mà chẳng thấy ai nhắc đến cả. Và tự nhiên trong đầu óc lúc ấy mới nghĩ ra hay là bây giờ mình tìm cách đem văn hóa Việt Nam ra nước ngoài để hòng giới thiệu cho người ta biết, ít nhất họ phải tôn trọng, họ phải kính nể, họ phải khâm phục một cái nền văn hóa lâu đời của Việt Nam. Ấy từ cái ý nghĩ như vậy mà tôi nghĩ hay là mình về Việt Nam mình mở một phòng tranh. Khi tôi ra sang Pháp đầu óc không có ý nghĩ gì, đang tìm việc, không muốn giữ xe đạp, mà khi mà tôi về Việt Nam thì tôi nảy ra ý định là tôi làm một cái phòng tranh với cái mục đích của mình. Vì tôi đã sống trong nghèo khổ khó khăn, tôi hiểu thế nào là những người nghệ sĩ, những cái người họa sĩ sống trong khó khăn như thế nào. Cho nên tôi nghĩ rằng kỳ này mình mở một cái phòng tranh với cái mục tiêu là làm nâng cao, khuyến khích và phát triển những tài năng trẻ hoặc là chưa trẻ hoặc là quá già nhưng mà họ không muốn ai biết đến họ. Thì bây giờ mình làm sao mình làm được một cái sự phát triển những con người ấy ra cho thế giới biết rằng Việt Nam cũng có một cái nền mỹ thuật phạm vi bé nhỏ thôi, không có to tát gì, nhưng mà biết cái đấy. Tôi mở phòng tranh và tôi lấy cái tên là phòng tranh Hoa Sen Lotus, là vì tôi nghĩ rằng đặc biệt cái hoa sen, cái lá sen, dầu có mưa sa bão táp thế nào đi nữa, mưa một đêm rồi trên cái đầm ấy, anh nhìn lại tờ lá sen không bao giờ nó ướt. Cho nên tôi nghĩ rằng mình gắng là khó khăn đến bao nhiêu, vùi dập đến thế nào, mình cũng cố gắng giữ được cái mục đích của mình là đem được tranh của họa sĩ Việt Nam ra nước ngoài. Đấy là cái lý do mà tôi muốn làm như thế. Đến sau khi đó rồi thì tôi đi tìm họa sĩ. Cái việc đi tìm họa sĩ dài lắm, xin miễn nói ở đây. Nhưng mà trong đó thì hôm nay tôi muốn nói đến một cái họa sĩ mà tôi đã bỏ công đi tìm từ những ngày đầu, mà tôi vẫn giữ một lòng yêu mến vô cùng. Đấy là họa sĩ Đỗ Xuân Doãn. Doãn là một anh họa sĩ tốt nghiệp xong rồi, nhưng tính anh này anh không ít nói lắm, cho nên cứ về cặm cụi làm ở nhà, vẽ ở nhà và ít không ai biết đến. Thì cái năm mà Doãn mới ra trường thì tôi đến nhà Doãn và tôi thấy cái màu của anh ta rất là nó phù hợp với tôi. Tức là xem tranh ấy, thì cái anh họa sĩ và cái người xem thường thường nó có một cái mối tương quan mà anh không ngờ đến. Và có thể cái màu đỏ đấy người khác thấy rất là xấu, nhưng mà đối với tôi thấy rất là đẹp. Thì tôi có cái tương quan với tranh của anh Doãn và tôi nghĩ con người này có tài, và tôi quyết định khuyến khích và nâng đỡ ông này. Quá trình mà nâng đỡ khuyến khích như thế này thì các bạn đọc trong sách của tôi sẽ rõ dài lắm, nhưng mà tôi sẽ nói về một bức tranh để nói với các bạn tại sao tôi yêu tranh ông Doãn. Bây giờ một cái loại cây mà tôi yêu mến rất nhiều là cây tre Việt Nam. Tôi mê cây tre Việt Nam. Tre ơi, sanh tử bao giờ mà nay nên lũy nên thành tre ơi. Nguyễn Duy nói như vậy mà tôi rất hiểu, tức là nó thì mạnh may lắm nhưng mà khi nó kết lại rồi khó mà có thể phá được nó. Vì cái lá của nó đẹp lắm, cái hình nó như một con mắt kéo dài thì rất đẹp, tôi thích lắm. Và trong cái cây tre mà làm tôi mến nữa là thế này, nó như một bà mẹ cần cù, khi đã lên rồi, già rồi thì mầm tự nhiên mọc lên.
và mầm đó nếu mà không lấy mà ăn thì lên thì nó lại thành cây tre và nó lại cho cái mầm khác, tức là một cái sự có thể nói là một sự vĩnh cửu trong sự sinh tồn. Thì đó là một cái làm tôi yêu mến. Thế thì mùa thu Hà Nội nó có những cái màu vàng mà ta nói là Tây Âu gọi là màu vàng mật ong. Nó có một cái màu như là màu hổ phách nhạt, nó màu vàng không chói chang nhưng mà làm cho người ta cảm thấy ấm áp trong người. Thì Đỗ Xuân Doãn đối với riêng tôi nay giờ nói là ý kiến cá nhân tôi, thì Đỗ Xuân Doãn đối với tôi, anh ta có cái màu vàng làm cho tôi rung động. Cái thứ hai là miền Bắc, lúc ấy tôi ở ngoài Bắc thì có những cái cơn gió mà bạn nào ở trong rừng nhiều mà thấy khi cơn gió nó thoảng qua một cái này không phải là gió hú lên đâu nhưng mà gió nhẹ nhàng thoảng qua này thì những cái lá tre nó bắt đầu nó rung động, nó uyển chuyển, nó như là những đám mây trên trời từ từ bay như vậy. Tôi là có một cái bức tranh của Đỗ Xuân Doãn, anh ta vẽ một cái bầu trời màu vàng mật ong rất đặc biệt. Anh ta dùng cây bay ấy, và anh ta làm những cái cơn gió vẽ tre nhưng mà ta cảm thấy là cơn gió. Và trái lại anh ta lại dùng cái cọ để vẽ những cái lá, thành ra người ta nhìn cái tranh nửa mơ nửa thực. Một cái tranh mà anh lấy được một cái cảm giác và anh lấy được một cái thị giác, theo tôi là một điều cực kỳ khó. Thì tôi thấy anh ta phối hợp được những cái đó. Nhưng mà còn chưa xong, anh ta điểm một vài cái nét xanh rất nhẹ ở dưới, người ta cảm thấy ở đây là thiên nhiên. Đây là một cái sự rung động trước cái vẻ đẹp hoàn toàn Việt Nam. Tuy là tre thì nhiều nước có, nhưng mà nhìn cái tre đó với những cái rặng tre như vậy, cái màu sắc như màu vàng mật ong, màu vàng rực, rồi màu vàng nhẹ như vậy, thì người ta nghĩ rằng, người ta biết ngay rằng đây là bức tranh của Việt Nam. Thì tôi có đem cái bức tranh ấy tôi đi triển lãm ở một số nước. Rất nhiều người đòi mua, tôi không bán. Tại vì các bạn biết rằng là khi đã yêu tranh thì mình có cảm giác nó như con của mình ấy. Thế bây giờ mình lấy cái bức tranh là mình rất là tâm đắc thì sao mình bán được. Cho nên vật dầu là đi triển lãm là phải bán tranh thì mới có tiền. Nhưng mà tôi không bán cái bức đó. Và sau mấy chục năm thì hiện nay bức tranh ấy ở trong phòng khách của tôi. Thế hôm nào mà các bạn mà có thời gian thì sẽ nhờ Thùy Minh giới thiệu bức tranh ấy lên để các bạn hiểu rằng đấy là cái tình yêu của tôi đối với tranh, đối với sự dũng cảm của người họa sĩ, và nhất là cái dũng cảm với cái đất nước của chúng ta. Thì đó là nếu mà hỏi rằng là đối với Đỗ Xuân Doãn như thế nào thì tôi xin trình bày là như vậy. Con cảm ơn bà rất là nhiều, để con rót trà cho bà. Và con rót thêm cái này. Cái điều tuyệt vời khi mà nghe bà kể chuyện ấy là hình dung rất là rõ từng cái chi tiết. Và con nghĩ là trong cái sự yên lành của tâm hồn ấy, gần đây mọi người nhắc rất là nhiều đến cái tính thiền. Thì cái sự thiền nó là cái việc tâm hồn mình nó rất là tĩnh lặng và mình nhìn được từng cái chi tiết. Giống như bà chỉ tả là cái màu nắng mật ong đấy. Nhưng con tò mò là làm thế nào để mình sẽ nhìn một thứ và mình tìm được cái sự tĩnh lặng trong tâm hồn mình, hay là tâm hồn mình phải tĩnh lặng trước thì mình mới nhìn ra các cái chi tiết nhỏ. Cái gì khiến cho mình sẽ đạt được cái trạng thái thiền ở cái việc đầu tiên là ngắm một bức tranh, nhưng con nghĩ sâu xa hơn là nhìn cuộc đời này. Tôi rất lạ là Thùy Minh còn trẻ lắm mà tại sao hiểu được những cái biểu hiện tâm hồn như vậy. Vì thực ra tôi là một người trước kia rất là lo âu vì một mình 3 đứa con, không có làm ăn, không hồi xưa tôi làm bác sĩ cơ nhưng mà không có đủ tiền, nghèo lắm. Sau đó tôi chuyển nhiều nghề nhưng mà không có đủ tiền để nuôi con, cho nên mình xây một cái tâm trạng lúc nào nó cũng có một cái
băn khoăn làm sao để đủ tiền để nuôi sống gia đình, và cái này nó ảnh hưởng cùng cực vào tất cả những hoạt động của tôi. Thứ nhất là hấp tấp, cái thứ hai là nóng nảy. Quả thực rằng là khi tôi bắt đầu yêu tranh thì chính cái tranh nó giúp cho tôi nhiều. Và cái tâm trạng của tôi, ví dụ như tôi giận cái gì, tôi nóng nảy, tôi cãi nhau, tôi mắng nhân viên của tôi vân vân, thì khi mình ngồi tính lại, ngồi nhìn bức tranh của Doãn, tôi nói cái bức tranh của Doãn thôi, nhìn bức tranh của Doãn ở kia, có một cái làn gió mát nó bay qua giữa trời như vậy, một cái thiên nhiên đẹp như vậy, thì con người mà nhìn cái này thì tự nhiên trở lại với cái bản chất tốt đẹp của con người là yêu cái đẹp. Thế tại sao mình để đánh mất bản thân mình một cách vô ích như vậy? Và một cái điểm nữa là tôi nghĩ như thế này, tôi nghĩ rằng là trong cuộc sống bình thường thì anh Đỗ Xuân Doãn hay là tôi hay là nhân viên của tôi, ai nấy cũng ngày 3 bữa cơm, lo cho con. Hồi Hà Nội thì có cơm trống rau muống nước mắm, đủ bữa cơm như vậy. Thì cớ gì thiên nhiên như vậy, cái hiền hòa như vậy, cái thiền như em nói như vậy, mà mình nỡ lòng nào mình làm cho cái người của mình, nhân viên của mình nó đau đớn, nó cực nhọc, nó nhục nhã vì lời mắng của mình. Thì những cái lúc đó tôi như là người, tôi không nói với nhân viên tôi đâu, nhưng mà tôi tự sám hối. Mà phải là có những cái lúc tôi ngồi tôi nhìn lấy bức tranh, tôi cảm thấy cái đẹp của nó vào người mình như này, thì cái lúc ấy quả thật rằng tôi cảm thấy mình không thể duy trì những cái tính xấu như thế này đối với người khác. Như thế nó nhẫn tâm, nó trái lại hoàn toàn với cái vẻ đẹp mà thiên nhiên muốn mình nhận lại. Thì người ta, thiên nhiên, họa sĩ cho mình một cái đẹp mà mình lấy cái xấu mình đẩy lại là mình không được. Và cho nên khi em hỏi rằng là cái tranh nó đem lại cho mình sự bình ổn, sự thiền, hay là cái thiền trước rồi tranh sau, thì đối với tôi là người trước kia không có thiền biết gì hết, mà chỉ lo vật chất, lo làm ăn, lo mệt mỏi đủ thứ. Chính cái tranh nó đem lại cho tôi một cái sự an ủi khôn cùng. Con có một người bạn cũng mở một cái phòng tranh. Bạn ấy trẻ thôi nhưng bạn ấy có nói một cái thứ mà con từ trước nay con chưa nhận ra. Đấy là bạn ấy bảo là phải cho mình với bức tranh đấy một khoảng thời gian. Nó giống như tình yêu vậy, đúng không ạ? Có những thứ không phải mọi thứ trên đời này là nhìn phát là yêu luôn. Mà cần, dạ không có ạ. Con tưởng thỉnh thoảng cũng có tình yêu sét đánh. Cái nói tình yêu sét tôi không tin. Thôi được rồi, nó không cãi nữa. Rồi, thế thì mà theo trường phái là phải có thời gian để vun đắp. Đấy thì bạn ấy có nói một cái luật thôi. Mà con nghĩ là cái luật này thì cũng giống như bà nói là nó cũng mang tính chất cá nhân. Thế nhưng mà mình luôn luôn phải cho bức tranh vài phút. Có những cái bức tranh giống kiểu mình bước vào mình thấy không hợp là mình có thể đi luôn. Nhưng mà mình đang hơi cảm thấy thì mình phải sống đủ trong đấy vài phút đã. Sau đó có thể cái vài phút đấy nó kéo lên thành nhiều giờ. Thì con không biết là cái tình yêu với tranh nó đã đến đột ngột, nếu bà không theo trường phái đấy, thì nó có lấy nhiều thời gian trong cái việc hun đúc cái đấy. Cái thời gian đầu tiên nó chỉ là vài giây rồi nó nhân rộng ra, hay nó đã đến như thế nào? Bố của bà là một người rất là yêu tranh. Và ông của bà, ông nội, ông ngoại đều là hồi xưa là có dịp để có những bức tranh rất đẹp. Không phải của bên Trung Quốc ấy, nhưng mà cũng treo ở nhà mình. Cho nên bà từ bé, bà nhớ mãi cái cảm giác khi bà nhìn một bức tranh vẽ tôm của ông Tề Bạch Thạch, là một ông danh họa của Trung Quốc. Thì mình nhìn những con tôm vậy ấy, thì mình có cảm giác nó sắp búng nó đi. Nó ở trên một cái nền giấy gió như thế này mà cảm thấy nó búng nó đi. Thế bà cứ nhìn mãi, nhìn hoài. Thế sau thì ông ngoại mới bảo chứ sao con nhìn cái gì? Con bảo ông ơi, bao giờ con tôm này nó búng nó đi hả ông? Thì ông mới bảo là con này yêu tranh. Đấy. Và sau này có nhiều dịp trong nhà tôi có rất nhiều cái đôn, cái chậu vẽ, những cái bức họa, thì phải nói rằng là tôi yêu tranh từ khi tôi còn bé. Cho nên khi mà lớn lên thì mà lại tôi làm về truyền hình, tôi lại chuyên làm những cái phim về các cái về xã hội học, thì các ông họa sĩ tôi quay rất nhiều phim.
Thì càng ngày cái tình yêu phim yêu tranh của tôi không phải chớp nhoáng gặp tranh ông Doãn là tôi yêu, mà tôi yêu từ bé. Nó có một cái sự gọi là có thể nói là giáo dục từ bé mà không ai giáo dục tôi tự mình cảm nhận, và cái tình yêu đó nó kéo dài cho đến khi tôi gặp tranh của tôi mở phòng tranh. Xong bà, nhưng mà khi bà quay trở lại thì cái chuyện là từ lúc yêu tranh xong rồi nó lại là có một cái sứ mệnh nữa là sẽ phải giới thiệu nghệ thuật Việt Nam, một cái hình ảnh khác về đất nước Việt Nam. Xong rồi cuối cùng thì bà cũng phải vấp phải rất là nhiều những cái khó khăn, đúng không ạ? Bà kể một chút cái lúc mà đấy thì con mới thấy tình yêu nó chả cái gì nó dễ dàng cả. Có vẻ như là được hun đúc từ bé, rồi cũng có một cái sứ mệnh đủ, một cái động lực nó đủ lớn. Đấy, nhưng mà nó vẫn là cái việc là ABCD là làm thế nào để biến cái tình yêu đấy thành hiện thực. Thì bà kể một chút cái lúc mà bà mở phòng tranh đầu tiên đi ạ. Cái ý tưởng, tại vì con thấy lúc mà phòng tranh của bà bị cháy rất là nhiều lần thì rất là nhiều người sẽ nói với bà một câu là đấy chưa, mới mở mà đã xui như thế này thì thôi, đúng không? Đúng không ạ? Thì lúc đấy bà trong đầu bà nghĩ gì ạ? Có lẽ đó là cái bản tính của tôi là tôi rất ghét cái người đầu hàng. Tôi chưa làm đạo áo khó là tôi không chịu. Cái thứ hai là khó thì tìm cái khác. Cho nên có lẽ là cái bản chất này nó như vậy. Cho nên mà khi mà yêu tranh, và thực ra khi tôi bắt đầu làm tranh thì nói các em đừng có cười, khi tôi bắt đầu mở phòng tranh tôi tất cả hồi đó tôi chỉ có $2.000 cũng có hơn, là tiền mà tôi ở Pháp tôi duyệt sách này kia tôi có tiền thôi, chứ ở nhà thì lương thì không có mấy, không về hưu rồi thì có $2.000 hồi đó là không có là bao nhiêu đâu, nó cũng, nhưng mà với cái tiền đó tôi mua tranh và tôi dần dần bán tranh, rồi để mua tranh bán tranh, dần dần nó phát triển lên. Thì để nói rằng thế này này, mọi tình yêu chân chính nên bắt đầu vào những cái lúc, từ cái lúc khó khăn nhất đến lúc thuận tiện nhất. Ta bắt đầu từ lúc thuận tiện đến lúc còn khó khăn là ta lật luôn. Nhưng mà mình đi trên một con đường, mình đi con đường sỏi đá rồi, mệt mỏi lắm rồi, dốc cao lắm rồi, qua một con đường bằng phẳng mình thấy rất dễ dàng hơn là mình đi con đường bằng phẳng xong đến lúc mệt nhòi rồi lại thấy một cái dốc cao là nản. Thì cái cách mà tôi yêu tranh cũng vậy. Cách tôi yêu tranh là tôi vất vả, nhọc nhằn, hy sinh, chịu đựng để mở được cái phòng tranh. Sau này các bạn đọc khác đi khác đến sẽ hiểu. Và nhưng mà sau đó rồi thì tôi tìm được một con đường bằng phẳng để mà tiếp tục phát triển cái phòng tranh của tôi. Đấy thì tôi không biết là ý này có nói được với ý mà Thùy Minh muốn hỏi hay không. Nhưng mà phải nói rằng đấy, cái tôi không đầu hàng. Cương quyết trong mọi trường hợp không đầu hàng. Nhưng mà lúc đấy bà thấy khó nhất là cái gì ạ? Ngoài chuyện là chỉ có $2.000 thì cái khó nhất trong cái việc theo đuổi cái tình yêu đấy, mở cái phòng tranh đấy ra, lúc đấy là gì ạ? Cái việc mình làm là lý trí nhé, mình cố gắng mình làm phòng tranh, mình làm ra tiền, mình đưa họa sĩ đi. Cái khó nhất là vấn đề đau đớn về tình cảm, không thể tưởng tượng được là sao. Tôi có đưa những họa sĩ đi, những họa sĩ đấy hồi xưa tranh không ai mua, không ai biết. Tôi đem đi nhiều nước, có các bạn đi qua châu Á, châu Mỹ, châu Âu đi á, và sau đó khi bạn ấy về bạn cảm thụ được, bạn vẽ rất đẹp, thì lúc ấy bạn bye bye tôi. Bạn là thôi bây giờ nói thẳng, chị thông cảm với em, chị đừng mua tranh em nữa, tại vì dạo này em bán tranh nó cao hơn, giá cao hơn. Mà tôi thì không có đủ, vì tôi làm nâng đỡ hàng chục họa sĩ thì tôi đâu có tiền nhiều để mà tôi có thể là, các bạn hãy tưởng tượng mà đem một đoàn 5 họa sĩ đi nước ngoài mà hoàn toàn đài thọ thì tôi biết tiền là bao nhiêu, cho mình không có nhiều tiền. Đến khi bạn ấy sau khi đã những năm khó khăn mà mình đã nâng lên được rồi thì bạn ấy bảo thôi, xin lỗi chị là tôi đi bán cho người khác, bởi vì chị mua rẻ quá. Bạn ấy không nghĩ cái công lao từ xưa mà chỉ nghĩ cái hiện tại, cái tôi mua và cái người khác mới đấy thấy để mua nó cao nhau, cho nên là bạn ấy bỏ tôi. Thì cái đau đớn nhất trong cái nghề, có thể nói nghề làm chủ phòng tranh, là bị những họa sĩ rời mình để mà đi với người khác. Đấy là một cái sự tình cảm
nó thật là khó nói, không phải là vấn đề tiền bạc, bởi vì không có họa sĩ này tôi tìm họa sĩ khác, tôi không phải mất họa sĩ. Nhiều họa sĩ đang cần tôi giúp đỡ và tôi cũng sẵn sàng tìm những người khác cho nó mới lạ. Nhưng mà cái đau đớn nhất là vì cái trời ơi, tại sao người đó có thể chỉ vì vài đồng bạc mà bỏ mình đi. Nhưng mà một khía cạnh khác thì tôi cũng thấy rằng người ta cơm áo gạo tiền người ta cũng phải đi, là vì họ có nuôi con nuôi cái và họ cũng muốn tranh của họ nhiều tiền hơn, đó là lẽ tất nhiên. Tôi tha thứ cho họ nhưng tôi đau đớn trong lòng tôi. Thì nếu mình hỏi rằng là cái đau đớn nhất trong cái nghề mà làm của mình là gì, là cái sự ra đi của các cái họa sĩ mà mình đã có bỏ công, có thể là bỏ công gần 20 năm 10 năm để mà làm nâng đỡ họ, và sau cuối cùng chỉ vì mình không đủ tiền để mà mua tranh của họ và họ rời mình đi. Nhưng mà phải nói về, tôi không có oán hận gì họ hết, tôi hiểu họ đi là vì cái hoàn cảnh của họ, nhưng mà tôi đau đớn cho phần mình. Thì cái đó nó hơi phức tạp, nhưng mà thì mình hiểu ý của tôi. Dạ. Và con ngay lập tức nghĩ ra một cái điều này, con cũng muốn hỏi bà. Con thấy nó giống như là hai cái khái niệm tình yêu và người yêu. Người yêu thì cứ bỏ mình đi thôi ạ. Rồi. Tại vì nhưng trong lúc mà mình có người yêu thì mình có tình yêu. Cái khó nhất là khi không có người yêu thì giữ cái tình yêu đấy như thế nào. Đấy thì con không biết là bà vẫn tiếp tục sẽ làm nghệ thuật, bà vẫn yêu tranh bởi vì bà tin bà có cái tình yêu lớn đó. Nhưng cứ mỗi người sẽ rời mình đi, nó sẽ như một cái phần kỷ niệm này, cái phần cảm xúc này, và cái thời gian lúc đấy rời bỏ mình đi. Và con nghĩ là nó ngoài hơn cả cái tình yêu đôi lứa, nó là cái khái niệm, có những thứ nó cứ liên tục, nó là cái biến thể. Nhưng mà có ngược lại mình vẫn phải giữ một thứ nó cố định ở đây. Thì con không biết là cuộc đời bà nhìn lại thì có cách không? Có cách là cái phần này thì nó vẫn là ở lại với mình, nó như tình yêu, nhưng mà người yêu thì đi mất. Một cái chữ mà tôi có thể nói với lại Thùy Minh để cái cảm giác của tôi khi lần đầu tiên tôi nghe rằng một cái họa sĩ mà tôi rất là theo dõi và tôi rất thích ấy, bỏ tôi để đi qua một cái gallery khác ấy, là cái chữ hụt hẫng. Mình hụt hẫng đến cả mấy tháng trời, nửa đêm vậy. Ok, tại sao lại mình lại mất cái họa sĩ này, phần lỗi của mình hay là của cái kia? Thì tôi thường tôi nghĩ là chính là lỗi của mình không đủ tiền để mà mua của anh ta để cho anh ta đi. Vì anh ta cũng cần có tiền thì anh ta đi, là mình không oán trách gì anh ta. Nhưng mà cái hụt hẫng á là mình cũng như là anh ta phụ mình. Cho nên sau này, mặc dầu sau này tôi nhiều tiền, tôi vẫn mua lại tranh của anh ấy bằng giá cao, không sao. Nhưng mà cái lúc những cái mấy tháng, một vài năm đầu tiên là cái sự hụt hẫng, vì thấy mình bị như là bị phụ tình. Nhưng mà đây không phải là tình yêu, nhưng mà bị bỏ lại. Tôi nói thế có nói được cái tâm cảm mà Thùy Minh hiểu không? Dạ, con hiểu ạ. Nó khác, không phải là người yêu nhưng mà cái tình của nhau. Dạ. Rồi có khi là mình nhớ lại những cái ảnh mà chúng tôi đi triển lãm chung đấy, nhìn thấy anh ấy tươi cười trong ảnh, rồi anh bảo bây giờ nó bỏ nó đi, thì trong lòng mình cũng buồn. Nhưng bà có thấy là thực ra cái thường làm mình đau lòng nhất là cái mình lại quay lại chính mình không? Nhiều khi có khi là lỗi của người ta, con nghĩ là, nhưng mà mình rất là hay đau lòng vì mình luôn dẫn về là mình đã có thể làm gì khác. Thì con quay lại là, ví dụ con cũng trải qua nhiều cái chuyện tình cảm. Tình cảm đấy nó cũng không phải là mỗi chuyện tình yêu đôi lứa. Nhưng mà cái đáng sợ nhất con luôn thấy là mình cứ quay về và hay trách mình. Nhưng mà tình yêu nói chung nhé, tình yêu hội họa thì con cảm giác là hội họa thì không bao giờ phụ bạc mình. Và mình không bao giờ mình cảm thấy là tôi kém cho nên hội họa không yêu tôi. Nhưng mà mình sẽ thấy là tôi làm sao đấy nên là người họa sĩ mới bỏ tôi đi. Giống như là tình yêu thì không bao giờ phản bội tôi, nhưng mà người yêu thì có thể phản bội tôi. Đấy thì con thấy nó là cái việc là hay là do cái tâm thế của mình đặt trong cái mối quan hệ này.
khi mình thấy là có cái đóng góp của mình thì tự dưng là lỗi cũng là của mình. Thế nhưng mà ví dụ với một cái tình yêu lớn hơn như kiểu hội họa, cái đóng góp của mình có thể nhỏ bé thôi thì mình lại không nó rất là phức tạp. Dạ. Mà tôi trở lại một cái vấn đề mà lúc nãy Thùy Minh có nói, bảo là xem tranh á thì xem vội vàng hay là thế nào. Thì vì làm hơn 30 năm thì nhiều khách lắm, cho nên là khách đến xem. Thì ông nào mà mua tranh mà cứ nhìn qua và hỏi mua là tôi không có bán. Phải ngắm đủ lâu. Tôi nghĩ rằng ông này ông mua tranh không phải mua bánh đâu mà ông này thấy cái tranh ông này vậy. Cái người nào mà xem tranh suy nghĩ rồi họ không nói chuyện mà họ chiêm nghiệm một mình với cái tranh đó, thì dầu là ông ấy mua rẻ tôi cũng bán. Không phải rẻ tức là lỗ vốn đâu, nghĩa là rẻ hơn cái mức mình muốn rồi á, thì mình vẫn bán. Là vì sao? Mình hiểu ông này ông tôn trọng cái tranh. Thì tôi nói lại ý với Thùy Minh về cái ý thế này. Anh có thể anh rất buồn về cái người họa sĩ đó, họ bỏ mình họ đi, nhưng mà tác phẩm anh ta ở lại với mình ấy, nó mãi mãi đẹp, không quên được. Không những không quên được mà lại thích, mà lại treo ở nơi trang trọng ở nhà mình nữa. Thì không phải là mình rất là không buồn với cái ông họa sĩ, nhưng mà mình rất là quý mến với cái tranh. Hai cái đó nó quả thật rằng là giữa con người và tác phẩm đó mà. Thì cái phần mà khi ông ấy rung động, dùng cái bay mà vẽ những cái nét bay bay của làn gió bay ấy mà, thì mình thấy cái đó nó đẹp quá, nó át được cái chuyện là mình giận ông ta, hoặc mình không thích ông ta, hoặc mình buồn với ông ta. Thế thì đó là nếu để tôi muốn nói lại rất rõ với Thùy Minh về cái vấn đề như thế. Nhưng mà sau khi mà có một số những cái người họa sĩ, ví dụ mình không làm việc cùng nữa ấy, bà có đổi cách làm việc hay cái gì đấy không ạ? Hay là bà vẫn tin rằng là cái hành trình mình đang đi, có bao giờ bà phải hơi quay lại chỉnh sửa gì không ạ? Nói vậy thì tôi lại nhớ đến rất nhiều chuyện. Tôi xin kể một cái ví dụ thứ hai. Là có một cái cháu họa sĩ này, khi mà vào ở Hà Nội làm ăn không được, cháu vào Sài Gòn. Thì khi vào Sài Gòn cháu lại làm phụ việc cho một ông họa sĩ khác. Và tranh của cháu ấy vẽ hồi đó bán có 200.000 không ai mua. Nhưng mà tôi nhìn thấy ở anh này nó có một cái sự hài hòa về màu sắc. Và tôi nhờ trời cho mình cái mắt về yêu tranh từ bé. Mình thấy anh này rất là có triển vọng. Tôi đưa anh đi Paris ngay. Thế thì khi anh đi Paris thì mọi người ngạc nhiên bao, một cái thằng chẳng ai biết gì hết mà dám nó đưa Paris đem tranh của anh ta qua triển lãm. Tại vì tôi nghĩ rằng cái sự hài hòa về màu sắc của anh ta trong những bức tranh nó sẽ gây được sự xúc động cho những người yêu tranh ở những cái nước đã quen nhìn tranh. Tôi đưa sang Paris và y như rằng 7 bức của ông ấy đã bán hết ngay. Và từ đó tôi cho ông đi bảo tàng cách mạng, bảo tàng Paris, bảo tàng Ý, bảo tàng Louvre, bảo tàng Mỹ, tôi cho đi hết. Và trở về, tranh của cậu ấy hiện nay là từ 20, 30, 50 ngàn đô la trở lên. Thì cậu ấy thành danh. Và cũng như mọi người khác là tôi không thể mua được vì tranh cậu đắt quá rồi. Nhưng mà giữa cậu họa sĩ ấy và tôi vẫn như một mối tình thân bà cháu, rất là quý mến nhau. Tôi không oán hận gì anh ấy, vì tôi không mua được thì anh ấy bán cho người khác. Và anh bán thì anh mới có tiền, anh mới phát triển, anh làm được. Nhưng mà đồng thời giữa cái sự bị, nghĩa là anh không bán cho mình nữa, thì tôi có nói một cái ví dụ là một con chim nó còn non thì nó bay gần. Khi nó trở thành đại bàng nó phải bay xa. Và khi nó bay xa thì mình thứ nhất là mình không có lý do gì, nếu mình yêu anh ấy, mình quý anh ấy, quý cái tài anh ấy, thì mình không lý do gì để ngăn cánh cô đại bàng. Và mình có ngăn cánh, thực tế cũng không ngăn cánh được cô đại bàng nữa. Thì thôi mình chấp nhận cái sự đó, cũng là một cách thiền của mình. Cho nên về sau khi những cái họa sĩ khác bắt đầu cũng rời tôi mà đi, thì tôi lại bình thản lại và tôi tiếp tục tìm những họa sĩ khác. Xin nói với Thùy Minh rằng tôi đã đi từ Móng Cái đi xuống dưới tận Cà Mau. Tôi đi xuyên Việt, khi thì bằng ô tô, khi thì bằng đi xe hàng, khi thì đi bằng nhiều phương tiện. Tôi đi hơn 10 lần xuyên Việt để đi vào từng xã một, tôi tìm họa sĩ. Nó làm cho con nghĩ đến một câu nhá. Câu này ai cũng nghe cũng biết nhá, nhưng mà tự dưng bà nói thì nó chính xác. Nó không phải là câu chuyện đích đến. Nếu mình coi rằng là
một cái họa sĩ hay là tranh họa sĩ là một cái tình yêu, nhưng mà bà thì rõ ràng là con đường. Cái hành trình đi tìm ra một ai đấy mới là tình yêu đích thực của bà. Đúng rồi, tình yêu đích thực là luôn luôn để cái cũ nó trở đi và tìm cái mới. Cái tìm cái mới này nó có nhiều chuyện lắm. Tìm người mới, tìm tài năng mới, tìm những cái gương học hỏi mới nữa. Tức là luôn luôn tôi đi tìm. Và có lẽ bây giờ đã 95 tuổi rồi mà tôi vẫn tìm. Con thấy đây là một khái niệm siêu mới ở trong tình yêu. Tại vì con thấy tình yêu được giáo dục trong từ truyện cho đến các cái tác phẩm văn hóa là việc đích đến. Cho nên khi tìm được một người lý tưởng, tìm được một cái đây là tình yêu lý tưởng. Nhưng rõ ràng hành trình của bà là cái hành trình đi đấy mới là tình yêu. Cái việc cứ vận động Đúng, đấy mới là tình yêu. Thế thì con cảm giác đây chính là cái chủ đề khá là quan trọng trong cái mùa này. Mặc dù phải nói chuyện với bà một lúc thì nó mới ra. Nhưng bà, nếu giả sử trong cái hành trình đi đấy, có những lúc mình phải dừng lại, có những lúc cái con đường nó như đóng lại, hay là có những lúc nó nhanh hơn là cả cái vận tốc của mình đang có, thì lúc đấy mình làm gì ạ? Tôi kể một cái trường hợp dừng lại trước. Tôi đã bị như là Thùy Minh nói. Tức là mình đi tìm. Nhưng có những lúc mình cảm thấy nó kiệt sức. Và mình bảo hay là mình dừng lại. Tôi nói ví dụ, tôi theo dõi một ông họa sĩ rất là đi từ khi ông mới ra trường tới đến lúc ông thành danh, ông bán cho mình. Lúc ấy tôi vẫn nghĩ là ông bán cho tôi. Tôi sang Mỹ làm triển lãm. Lúc tôi về thì ông ấy đi qua cái ông bán cho một cái gallery khác. Lúc ấy tôi nản vô cùng. Đó là có thể nói là cái cú tình phụ đầu đời. Mệt lắm. Và mình thấy ôi thôi mệt quá rồi, thôi làm gì nữa nhỉ, cứ thế này mình được rồi, mình già mình. Và bạn tôi xung quanh này bảo thôi bà em chị già rồi làm gì nữa. Luôn luôn cái điệp khúc của người Việt Nam là quá 60 tuổi là già rồi, không làm gì nữa, ở nhà với con cháu cho nó vui. Mình chưa chắc ở nhà mình cái bà già đeo đặng con cháu nó đã vui, nhiều khi nó bảo cái bà già này cứ đi theo. Hai nữa là cái mục đích đời mình có phải ngừng lại ở cái tuổi 60, mà ngừng lại ở chỗ nào khi sức lực hết rồi và cái số duyên phận mình đến cuộc đời là hết, thì đó mới là lúc dứt, chứ không phải cái tuổi. Tôi không quan niệm cái tuổi. Chưa chắc một anh 50 tuổi bảo là tôi bây giờ đang làm 50 tuổi mà cái bà già 90 chưa chắc ai sống hơn ai. Đấy, cho nên rằng khi mà tôi bị phản bội lần đầu tiên thì tôi bảo không làm nữa. Làm mà làm gì nữa, làm bây giờ đau đớn quá. Và lúc đấy một bên là một cái nản, thấy con đường mình nó phiêu quá. Một bên khác là cái bản chất của mình gọi là vô lý. Làm sao thế giới này chỉ có một họa sĩ đâu, mình tìm người khác. Hai nữa là mình cũng phải chứng tỏ cho cái anh họa sĩ kia bỏ mình biết rằng là ngoài anh ra tôi còn có thể có người khác một cách bình tĩnh. Đây là một câu trả lời cho một cái sự phản bội. Thì đó là lúc mà tôi dừng lại. Nói thì bây giờ nói nhanh lắm, nhưng mà phải nói với Thùy Minh rằng là tôi phải mất nhiều đêm không ngủ, tôi phải quằn quại, tôi phải lo lắng, tôi phải đổ mồ hôi lạnh cả đêm, buồn rầu, phải qua cái cơn đó vượt lên được. Thì bây giờ mình có thể nói một cách nhẹ nhàng đối với Thùy Minh là có những lúc mình nản cho em, nản mà không muốn làm gì, cựa quậy nó ngồi trong phòng nằm dài đọc sách, không muốn làm gì đấy. Đấy có. Và những cái lúc ấy là những cái lúc mà có thể nói rằng là đau khổ nhất. Nhưng mà sau đó bản chất của mình tự nhiên mình thấy mình vùng dậy được. Thế còn những lúc mà nhanh quá, thành công quá thì lúc đấy tôi có một ông họa sĩ
Mà khi ở Việt Nam, mỗi lần mà ông ấy ở trong cái làng, ông vẽ bức tranh lên là trẻ con nó rú lên nó khóc, vì nó thấy ông vẽ thế nào mà con người mà cái mắt ở đằng sau, cái chân nó đằng trước, rồi thì cái đầu nó chạy đi đâu ấy. Thế thì họ vẽ là họa sĩ là vẽ ra, vì ở trong làng mà làng quê cho nên người ta sợ lắm. Tôi nắm được, nhưng mà tôi thấy ở ông ấy có một cái gì đó tôi rất mến phục, là ông ấy vẽ những cái gì ông ấy suy nghĩ, chứ không phải ông vẽ những cái gì ông thấy. Tôi rất thích cái vẽ như vậy, và tôi mạnh dạn đưa ông này đi triển lãm ở Việt Nam, đi triển lãm ở các nước. Thì khi mà tôi triển lãm ở Việt Nam thì bạn nghe tương tự là có hàng trăm lời khuyên của bạn bè, bảo rằng mới ra phòng tranh, tiền thì không có mà dám đưa một cái ông này vẽ xấu vô cùng mà lại dám đem đi triển lãm. Nhưng mà tôi là người rất là cứng đầu và tôi cương quyết đưa ông này. Thì bán được cái đêm khai mạc, thì bán được cho những người nước ngoài đến thì bán được, nhưng mà sau đó Việt Nam không ai mua. 12 năm không bán được một bức tranh của ông ấy ở Việt Nam. Tôi đem ra nước ngoài. Cái nước đầu tiên tôi đem ra là Singapore, thì tôi đem 31 bức, chỉ có 3 ngày sau hết bán ngay lập tức. Tất cả bạn hiểu rằng tôi bán được 31 bức đó, tôi sướng hơn tôi bán những cái bức tranh kia nhiều, vì tôi thấy rằng cái suy nghĩ của mình, niềm tin đúng không ạ? Mình có một cái đối thoại đối với người xem tranh. Làm sao mà một cái người, tôi cũng nói này với Chung, là trong cái nghề tôi 30 năm trong nghề làm chủ phòng tranh, tôi có thể khuyên những bạn mới mở phòng tranh rằng phải làm thế nào tạo được một cái đối thoại giữa cái người mua tranh và mình. Khi anh có cái liên hệ này rồi, rất dễ dàng bán tranh. Đấy là một cái. Thì tôi cảm thấy tôi có đối thoại với cái người mua tranh ở Singapore, tôi mới cương quyết tôi đem qua Mỹ. Tôi đem 42 bức bán luôn hết. Tôi trở về Paris, tôi đem về Paris thì có một ông đến mua 100 bức, và nói thì các bạn tưởng là tôi điên. Mặc dầu những lời đàm tiếu của mọi người, mặc dầu những khuyên can của gia đình, cả chồng tôi nữa, cả cái con kế toán nó giữ quỹ của công ty, tôi mua 4.000 bức tranh của ông này. Con có cảm giác con biết người này. Thế khi mà vì ông này ngày nào ông cũng vẽ. Ông vẽ xong rồi tôi bảo giờ em cứ vẽ đi, 6 tháng tôi ra tôi mua một lần. Tôi ở Sài Gòn, ông ấy ở tận Bắc Ninh cơ mà, Bắc Giang. Tôi cái 6 tháng tôi ra tôi mua hết. Ông cứ vẽ tôi mua, ông vẽ tôi mua. Thế là tôi có 4.000 bức của ông ấy. Thế khi tôi lên được 3.000 mấy đấy, thì con kế toán ấy nó bảo thôi bà ơi, có lẽ bà nên ngừng, chứ bây giờ mua nhiều thế này mà không bán được cái gì hết mà sao bà cứ mua. Nó không dám ngăn mình vì mình là chủ tịch hội đồng quản trị, nhưng mà nó là kế toán nên nó phải góp ý. Tôi bảo thế à, chúng mày chán rồi phải không? Thế thì tôi bỏ tiền riêng của tôi bán vàng của tôi đi, tôi mua tranh cô lần này. Thế thì ngay những cái nhân viên nó bảo sao bà mua nhiều thế? Tôi mới bảo chúng nó này, rồi chúng mày xem. Ông này ông là một cái người đặc biệt, và khi mà tôi bán đến 3.000 bức tranh rồi thì tụi nó bắt đầu, chúng nó đề nghị bà bán cho con vài bức. Đấy, như vậy tôi lý thú vô cùng. Thì để kể với em rằng là khi người ta tiến nhanh quá, thành công một cách như là bàng hoàng luôn, như ở Mỹ mà bán được mấy chục bức tranh, xong tôi cứ ngồi tôi cười mình như người điên. Vì Mỹ đâu phải dễ bán. Thế mà họ rất thích tranh ông này. Tại sao thích thì có dịp tôi sẽ nói chuyện với con phải để danh, con phải để danh. Tại vì con đoán đây là người mà mọi người đã từng nói một câu là 10 hào chứ chắc đã được 1 đồng, đúng không? Đấy, đúng rồi. Và con nghĩ là đúng là nếu như tình yêu nó là một cái quá trình thì mình sẽ để dành đến cái tập sau để mình nói về việc là quá trình thì có lúc lên lúc xuống, nó như cái quá trình tìm hiểu bản thân mình. Nhưng mà khi mà đạt được cái trạng thái mà thiền, cái sự tĩnh, cái sự lành ở trong tâm hồn rồi ấy, thì con nghĩ là mình sẽ tìm được một cái tình yêu lý tưởng, một cái true love. Tôi lấy một cái hiện tượng rất là cụ thể nhá. Tình yêu mà có lành không khác gì ta có một cái đường rầy xe lửa rất tốt, và ta có 2 cái toa xe lửa. Nhưng mà khi mà chưa lành
người ta để đường ray một phần và cái toa xe ở bên này. Bây giờ các bạn thử đẩy cái toa xe này mà xem, nặng lắm, đẩy không nổi, tại vì nó toa xe nó ở dưới đất. Nhưng mà khi các bạn đã lành rồi, tâm hồn mình bắt đầu có thiền, có rộng mở, có bao dung, có nhìn cân nhắc rồi, ta đặt cái toa xe lên cái đường ray, chỉ cần vặn cái máy cái nó bay, nó chạy. Thì tôi nghĩ rằng cái hình tượng đó nói rất rõ về con người khi mà đã đạt được cái yêu lành theo cái ý của mình thì con đường nó đi sẽ như thế nào. Còn làm nào bê được toa xe lên cái đường ray xe lửa mình sẽ để dành cái tập sau ấy mọi người nhé. Con cảm ơn bà trong cái tập đầu tiên, và con biết chắc là con còn gặp lại bà trong mấy số nữa. Cảm ơn tất cả khán giả của Yêu Lành và chúng ta sẽ còn gặp lại nhau. Bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại.